Ranthambore, một trong những vương quốc hoang dã hùng mạnh nhất Ấn Độ, nơi lưu giữ di sản của những nữ hoàng hổ huyền thoại. Đây không chỉ là thiên đường của loài hổ Bengal, mà còn là chiến trường sinh tồn tồn tại đầy sâu sắc giữa những săn mồi mạnh nhất. Trong video này, sẽ khám phá vẻ đẹp lộng lẫy của khu bảo tồn Ranthambore theo chân những con hổ cái dũng mãnh trên hành trình bảo vệ lãnh thổ, săn mồi và nuôi thế hệ tiếp theo. Điều gì đã tạo nên nơi đây trở thành biểu tượng của sức mạnh, uy quyền và huyền bí của loài hổ? Hãy cùng chìm đắm những thước đo, ghi lại khoảnh khắc khắc chân thực về cuộc sống của những nữ hoàng đang thống trị vùng đất hoang dã này. Chào mừng đến với Ranthambore. Ranthambore, một nơi rất đặc biệt ở tiểu bang lớn nhất ở Ấn Độ. Nó hiện diện ở đây trong một diện tích khoảng 1.300 km², một xứ bảo hộ do hổ cai trị thánh địa, và đây là lãnh thổ của Luna, nữ hoàng. Các con của cô chỉ mới 6 tuần tuổi và cô đang đưa chúng đến một nơi an toàn. Trong số 2 con hổ đực và 2 con hổ cái, một con hổ mẹ sinh ra 4 con hổ con chỉ trong vài ngày, và việc nuôi dưỡng chúng không hề dễ dàng. Mỗi con hiện đã nặng khoảng 10 kg. Nó có kích thước bằng một con mèo nhà nhưng vẫn đang bị đe dọa. Phải có lý do chính đáng nào đó khiến họ thay đổi vị trí, có thể là một số thợ săn khác. Họ hẳn đã đến quá gần, như thể một con báo hay thứ gì đó. Nhưng hôm nay họ phải băng qua hồ này, nhưng lại có một con hổ máu lạnh khác ở đó nữa. Mối nguy hiểm hiện hữu và số lượng loài động vật này lên tới hàng trăm con. Ở đây trong hồ có những kẻ săn mồi lớn nhất. Ngay cả khi đó là một chú hổ con. Có lẽ Luna đang cố gắng đưa 4 đứa con của mình đến một nơi an toàn. Nó nằm bên trong đống đổ nát của Rajbag, nằm trên một hòn đảo giữa hồ. Hàm của con cái này có sức mạnh, có thể nghiền nát cổ của một con nai lớn. Nhưng đồng thời, sự mềm mại đủ để ôm đứa con dễ bị tổn thương nhất của con gái cô Lalai. Có lẽ chỉ có một người mẹ mới có thể làm được điều này. 3 đứa trẻ còn lại cố gắng ở bên nhau. Bọn trẻ là những thợ săn bẩm sinh, nhưng họ vẫn còn nhỏ. Tất cả đều dẫn tới vùng đất khô. Có 1, 2, 3 hổ con. Nhưng một đứa mất tích hoặc một trong 2 con hổ vào một thời điểm nào đó. Hôm nay, người mẹ này đã mất một trong 4 đứa con. Cô ấy đang ngồi, nghĩa là những khó khăn vẫn còn đang đứng trước mặt cô ấy. Những âm thanh liên quan đến việc tìm kiếm đứa trẻ đến với cá sấu. Luna đã đánh cược để cứu đứa con yếu đuối nhất của mình. Lalai nó đã mất đi một trong những đứa con mạnh mẽ nhất của mình. Nhưng không có thời gian để than khóc, đã đến lúc phải cho 3 đứa trẻ đói ăn thêm, và là những đứa trẻ này là Tia Chớp, em gái Lalai, và em trai còn lại, Bobo, vẫn là những thợ săn nhỏ độ tuổi này. Thật bất lực. Người mẹ cũng phải ăn no bụng để có thể cho con bú dòng sữa quý giá của mình. Nó đã không ăn gì trong 4 ngày qua, không thiếu con mồi trong vương quốc của Luna. Ranthambore là một khu vực tuyệt vời cho các khu vườn, và có một lý do đằng sau điều đó. Có rất nhiều con mồi ở Pakistan, nhưng không dễ để bắt chúng sớm. Chỉ có 1 trong 7 lần săn bắt chúng là thành công. Và nếu tất cả các con mồi này trộn lẫn với nhau, thì vấn đề sẽ gia tăng nhiều hơn nữa. Khi liên kết với hươu đốm, đây là cảnh báo của chúng. Nhưng các sọc của nó ẩn trong cỏ ở đây. Nó ẩn náu và điều này có lợi cho nó.
Loài săn mồi đỉnh cao này không hề kiên nhẫn. Nhưng nó cũng đang rất đói. Người mẹ săn một con nai đốm nhỏ, nhưng tin tức về cuộc săn lùng này lan truyền khắp nơi. Vì vậy, nó phải giấu con mồi này khỏi những kẻ săn mồi. Sẽ có một nơi ở khoảng cách an toàn với hang ổ và con của chúng. Khi Luna trở về, những đứa trẻ đầu tiên lớn lên. Hãy thận trọng bước ra ngoài và sau đó chào đón nó trở lại với sự nhiệt tình. Bây giờ trẻ em chỉ muốn uống sữa mẹ. Cả hai chị em và những đứa trẻ đều bất đồng quan điểm về quan điểm của mẹ mình. Một cuộc chiến bắt đầu giữa những người anh em của anh ta, có nghĩa là một cuộc tranh giành quyền lực bắt đầu. Khi những chú hổ con còn nhỏ, chúng chơi đùa với nhau nhưng hầu hết thời gian. Trong những ngày sắp tới sẽ không dễ dàng để chúng nó gặp nhau. Và rồi một ngày nào đó cô bé cũng sẽ cạnh tranh với mẹ của mình. Pháo đài này được xây dựng cách đây 1.500 năm, sẽ một ngày nào đó được sử dụng để ngăn chặn kẻ thù tấn công. Và ngày nay nó đã trở nên khó khăn cho ba chú hổ con này. Những đứa trẻ này bắt đầu ăn thịt khi chúng mới 12 tháng tuổi, và Luna đã mang về nhà một phần lớn. Đây là một con hươu sambar đã quay trở lại để làm bữa ăn cho Luna. Nhưng hổ mẹ luôn muốn tạo ra thử thách cho con mình. Hôm nay đây là thử thách, lòng can đảm để nhảy và tiến vào con mồi. Nhưng các chị em cũng không muốn bị bỏ lại phía sau. Công việc của một bà mẹ hổ không bao giờ kết thúc. Luna sử dụng sức mạnh của mình để ngăn chặn mọi nguy hiểm có thể xảy đến với con cái mình. Cô ấy đang đánh dấu khu vực, nhưng có nguy cơ rất lớn là cô ấy không thể giao tiếp được. Tôi không thể kiểm soát được nó. Thời tiết ngày càng nóng và ẩm, và Luna nhận ra rằng cô phải rời đi. Mùa sắp đến, và cầu đất liền đến, đảo hổ sẽ chìm dưới nước. Sama sắp ra khỏi đảo và đi đến đỉnh cao, một chặng đường dài cho những điều này. Đây sẽ là một ngày dành cho ba đứa con của Luna, và đó là một thử nghiệm nguy hiểm. Gió mùa làm thay đổi diện mạo đất đai đến mức tất cả sinh vật đều phải mất mạng vì nó. Chúng nó phải bơi để cứu mình, nếu không chúng có thể chết đuối. Có một thế giới nước trong khu vực nhỏ bé này của Luna thuộc tiểu lục địa rộng lớn này. Lãnh thổ hồ của nó đã phát triển mạnh mẽ, và bây giờ có thêm một hồ nữa và ít lãnh thổ hơn. Đây là một mùa khó khăn đối với một bà mẹ hổ. Sẽ rất khó khăn để săn bắn khi trời mưa. Động vật ngâm mình trong nước luôn di chuyển từ nơi này sang nơi khác. Chúng tiếp tục đi đến những nơi khác nhau và ẩn mình trong sương mù. Hòn đảo quê hương của Luna này bị cắt đứt khỏi đất liền, vì vậy Luna sống trên đó, đưa bọn trẻ lên những vùng cao hơn. Trong những tháng gió mùa, nó cố gắng giữ chúng khô ráo ở độ cao lớn.
Khi thời tiết tốt hơn, Luna đi săn. Những đứa trẻ đã 10 tháng tuổi và cô ấy bắt đầu để chúng ở một mình thời gian dài hơn. Để chúng có thể tự lập, khu rừng trở thành sân chơi cho chúng. Trong khi chiến đấu, sức mạnh và khả năng chiến đấu của họ cũng tăng lên. Hai chị em này có lẽ là người thích thú nhất với cuộc tấn công này. Và những cuộc tấn công như vậy không chỉ được thực hiện với nhau. Người chị mạnh mẽ hơn Lalai thực hiện lần đầu tiên đi săn, trong khi em trai Bobo ngồi và quan sát chị nó. Con cây mangut bị săn đuổi này là một khởi đầu tốt. Bobo đã có thói quen ăn trước vì mẹ của cậu đã làm như vậy. Có lẽ vì đây là con đực duy nhất còn lại trong lứa này nên Luna rất yêu thích nó, nhưng bây giờ chị em nhà Hồ có thể trả thù bằng cách tra tấn em trai mình và không cho Bobo ăn thịt họ. Đối với các cuộc chiến đấu, bây giờ các cuộc chiến đấu đang giảm dần và các cuộc chiến đấu đang tăng lên. Nhiều tia chớp tiếp tục thống trị Bobo đã nhổ những móng tay sắc nhọn của mình. Đây có phải là một cuộc tấn công trong trò chơi hay là một cuộc tấn công thực sự? Mặc dù hai chị em này có thể không hợp nhau, nhưng đối với em trai mình, cả hai đều rất đoàn kết. Mặc dù có thời gian cho hổ đực cạnh tranh với hổ cái, các đối thủ to lớn và mạnh mẽ hơn, nhưng Bobo không tham gia vào những cuộc chiến mèo này. Nó hy vọng Bobo sẽ sớm được chiến đấu với những con hổ đực khác. Có thể là từ chính người cha của nó, người hiện đang bảo vệ Luna và khu vực của nó, và giữ những con đực khác tránh xa nơi này. Vì những con đực như vậy có thể giết chết những hổ con đó, không phải của riêng họ. Cuối cùng mẹ của họ cũng trở về, nhưng rất lặng lẽ. Cô ấy không gầm gừ vì phấn khích, và cũng không có mùi thịt nào bốc ra từ đó cả. Nhưng mặc dù đói, những đứa trẻ vẫn chào đón mẹ bằng tình yêu thương vô bờ. Nhưng giờ đây Luna phải đối mặt với sự tấn công của con gái mình. Lalai giờ đây đã cách xa người chị em của mình hơn nhiều. Luna cũng tỏ ra tức giận và biết rằng cô có 3 đứa con. Chúng đói và bây giờ sữa không đủ cho họ. Họ sẽ có nhiều thịt hơn. Lalai và Bobo đang phát triển nhanh nhưng vẫn cần bổ sung ở mức độ lớn. Anh ấy phụ thuộc vào mẹ mình, nhưng việc để bọn trẻ ở nhà một mình lại là một vấn đề lớn. Luna quyết định đưa họ đi săn cùng. Anh ấy đã chọn một nơi có cây cối ít rậm rạp hơn và số lượng hươu ở đây khá cao. Đây là nơi những đứa trẻ này có nhiệm vụ đuổi theo con mồi và thực hiện đòn tấn công giết chóc cuối cùng. Hoàn hảo cho việc giảng dạy nhưng vẫn khá vụng về và ngượng ngùng. Tốc độ giảm vì động vật ăn thịt, mẹ không sợ thất bại thêm lần nữa. Theo quan điểm của con nai, một bầy 4 con hổ đi săn không phải là điều có thể. Chúng nhìn thấy nó hàng ngày nên rất thận trọng. Kế hoạch của Luna là tiếp cận con mồi từ nhiều hướng khác nhau và giết chết con nai, làm chúng bối rối và bao vây chúng. Điều này giúp có nhiều mục tiêu hơn để lựa chọn, nhưng cần nhiều kỹ năng hơn để bắt được một con nai. Bọn trẻ ít nhất phải học được điều này, rằng để thành công, chúng cần phải giữ được sự bình tĩnh tuyệt đối. Điều đó quan trọng. Đó là cuộc thi hươu đốm và hổ sọc tốt hơn để gian lận giữa thợ săn và con mồi ở đây. Nhiều giác quan của một con giàu kinh nghiệm đang đứng trước không bỏ qua bất cứ điều gì. Tiếng chuông báo động làm xáo trộn sự yên bình của khu rừng. Cảnh báo này cho thấy sự hoảng loạn. Người thợ săn dẫn con nai đi qua những bụi cây rậm rạp.
Luna chọn ra những con nai sợ hãi và yếu đuối, rồi nhắm vào những mục tiêu hoàn hảo. Đây là mẹ và cô ấy. Hai đứa trẻ này có thể là con mồi dễ dàng. Sau đó, một cuộc đuổi khác lại bắt đầu, và lần này bọn trẻ ở cùng mẹ của chúng. Đây là đòn tấn công cuối cùng của Luna và cả hai con nai đều không thể thoát được. Sau đó, nó giết chết người mẹ và Lalai bắt được đứa con bọn trẻ. Được thêm kinh nghiệm này trong buổi học săn bắn đầu tiên, chúng vẫn đang học cách ăn uống đúng cách, nhưng tôi vẫn đang học về nó. Bobo được vinh dự lấy đi mạng sống của con mồi này, và Lalai sự tự tin của cô ấy đang tăng lên, cũng như lòng tham của cô ấy. Nhưng không thiếu tia chớp chọn phần con mồi của mình. Và giống như những bà mẹ tốt, Luna chia phần lớn thức ăn cho các con của mình. Ăn no sẽ có sức mạnh, và cuộc chiến giành giật danh hiệu lại bắt đầu giữa hai chị em. Và nó ngày càng tệ hơn và tệ hơn. Gia đình của hổ không như chúng ta tưởng tượng, nhưng nó cũng có mặt tối. Mục đích chính của Luna là bảo vệ con cái của mình, để dạy chúng cách tự lập, và cũng dạy chúng không nên đánh nhau mà phải chạy trốn. Phần này của vở kịch không đủ để nuôi 4 con hổ lớn. Vở kịch này sẽ sớm ra đời. Cuộc chiến đã trở thành một cuộc chiến giành lãnh thổ. Luôn có nguy cơ rằng việc đào tạo này có thể gây bất lợi cho người mẹ. Liệu Luna có giữ được lãnh thổ của mình không? Bây giờ chúng 12 tháng như tuổi. Lalai trông giống hệt mẹ mình về kích thước. Nhưng xét về mặt trưởng thành thì chúng vẫn còn một chặng đường dài phía trước. Sự căng thẳng đang gia tăng giữa hai chị em. Có vẻ như tia chớp ghen tị vì Lalai gần gũi với mẹ mình hơn. Đây không phải là cơ hội để tấn công cô em gái thụ động của bạn. Các cuộc tấn công của tia chớp trở nên dữ dội hơn. Chúng đang tăng lên và Luna phải can thiệp trước khi chúng phát triển quá nhiều. Vì những cuộc chiến này, sự tự tin của Lalai bắt đầu giảm sút. Có lẽ cô ấy sẽ cảm thấy an toàn hơn khi đi cùng mẹ. Sẽ không có cơ hội cho nhiều trò chơi chiến đấu hơn nếu Luna không ở đây. Tia chớp có thể làm em gái cô bị thương rất nhiều. Giờ cô đã bắt đầu có những thay đổi của tuổi trưởng thành. Nó cố gắng trốn đến khu vực hồ để thực hành săn mồi. Không thể nhìn thấy nó bằng mắt của nó sẽ âm thầm theo dõi chị gái mình và cảnh báo con mồi này. Và vì thế, không có cơ hội thành công cho cả hai bên. Người chị yếu hơn còn sống sót thể hiện sự tức giận của mình, và tia chớp tấn công cô ấy và đánh bại cô ấy một lần nữa. Luna đang vội vã đến giải cứu. Nhiệm vụ của một bà mẹ hổ là bảo vệ đứa con yếu đuối và truyền cho nó sức mạnh và giúp xây dựng lòng dũng cảm. Rất khó khăn cho một con hổ mẹ để giới thiệu con của mình với thế giới này. Điều đó xảy ra và tuổi thiếu niên này có thể chứng minh là thậm chí còn khó khăn hơn thế nữa. Thách thức lớn nhất là đảm bảo hai chị em không làm tổn thương nhau. Nó cố gắng kiểm soát tia chớp bằng cách gầm gừ hoặc cào nhẹ nó. Nhưng con gái ông không quan tâm nhiều đến mẹ mình. Có vẻ như hình phạt lớn nhất từ phía Luna là phải đưa Lalai ra Bobo, để làm rõ rằng cô ấy sẽ không dung thứ cho bất kỳ sự phá hoại nào. Lalai đang gặp khó khăn khi chị gái liên tục đe dọa nó.
sẽ an toàn miễn là mẹ ở đó để bảo vệ con. Nhưng liệu mẹ có đủ mạnh mẽ để nó có thể sống bằng chính sức lực của mình? Gia đình từng có mối quan hệ sâu sắc với nó, giờ đây đang có rạn nứt lớn. Điều đó có nghĩa là nó có đủ phẩm chất để trở thành một thợ săn thành công. Lalay đã phát hiện ra em gái mình đã giết một mồi, nhưng nó tiến triển rất chu đáo. Cô ấy là một con hổ có tấm lòng rộng lượng, không giống như em cô ấy, và của nó sẽ không chia sẻ con mồi. Thành công này sẽ làm tăng thêm lòng dũng cảm của tia chớp, và để chứng minh điều này, cô ấy thậm chí còn đánh dấu lãnh thổ của mình. Bây giờ nó có thể săn mồi và thực hiện bước tiếp theo, và em gái hoặc mẹ của nó sẽ không thích điều này. Liệu tia chớp có cướp mất ngai vàng của mẹ nó không? Mẹ hổ Luna đã mất tích trong vài ngày. Nó đang cố gắng che giấu vụ giết chóc mới nhất của mình. Mặc dù vẫn muốn nuôi con, nhưng bây giờ nó thích nuôi trước. Quá trình tách mẹ và con trên phần của nó đã bắt đầu. Khi người mẹ thường đi xa, cả ba đứa trẻ thường hay tranh chấp. Nó từng chăm sóc con khác nhưng bây giờ nó không làm thế nữa. Cả hai chị em bây giờ cố tình tránh xa nhau. Nhưng đối với Bobo, câu chuyện của nó lại khác. Anh nhớ mẹ và vẫn trông cậy vào bà để được ăn uống và an ủi. Khi mẹ trở về, nó thấy hành vi của bọn trẻ khác lạ. Khi anh ấy gọi, mẹ đã trả lời nó. Lần này chỉ có anh cha mẹ của nó. Mẹ và con trai cùng nhau lên đường đi tìm những người chị em đang đánh nhau. Họ tìm thấy nó trên hồ. Cô ấy đến nhà mẹ và em trai để tắm. Lalay vẫn còn mất tích nên ba người này sẽ đi tìm nó. Lalay đã trở lại lãnh địa nó đến để săn một con vật khó khăn. Đây là một đàn heo, răng của nó nhọn. Đó là lý do tại sao nó chọn một mục tiêu nguy hiểm cho những con hổ trẻ và thiếu kinh nghiệm. Giống như tia chớp, nó cũng tấn công sớm, khiến bầy lợn bị phân tán. Lợn bắt đầu chạy, con hổ đã quen với thất bại và thường cần sự giúp đỡ từ chính nỗ lực của mình. Khi người mẹ ở gần, mẹ và anh chị em sẽ đi tìm con mồi. Khi dùng nó, cảm giác như mọi cuộc cãi vã cũ đều bị lãng quên sau khi gặp gia đình. Chúng nó cảm thấy vui và nó đang hy vọng nhận được điều này. Tất cả bọn chúng đều quay trở lại mà Luna đã giấu trước đó, nhưng nó không có ở đây. Cái này là dành cho họ. Cha của chúng đã tìm thấy chúng nó và ông đã lấy cho riêng mình. Nó nói rằng không có nhiều điều họ có thể làm trong trường hợp này. Luna biết rằng con hổ được cư trú. Thật vô ích khi thách thức hổ đực, mặc dù anh ta là cha của những đứa trẻ này. Nhưng Bobo lại đang nghĩ đến điều khác. Có phải mẹ anh đang cố gắng kiểm soát anh không? Con trai của ông không chú ý đến ông và đang cố gắng giật lấy từ tay cha mình. Nhưng cha nó dễ dàng đuổi nó đi. Những con hổ đực bảo vệ gia đình của chúng. Họ không có vấn đề gì khi ăn trộm chất bổ sung. Những đứa trẻ chỉ còn lại phần dạ dày và một ít thịt. Nhưng thế vẫn chưa đủ. Giờ chúng phải ăn khoảng 2 kg thịt mỗi lần. Luna sẽ phải đi săn lại sớm thôi, nhưng sẽ đi cùng cả gia đình. Có lẽ đây là lần cuối họ cùng nhau. Lòng dũng cảm của Bobo cho thấy rằng bây giờ bọn trẻ trưởng thành, thay đổi. Một điều gì đó độc đáo đã xảy ra với Lalay. Nó đã trở thành
nó là một đứa trẻ yếu đuối và luôn nhận được sự bảo vệ đặc biệt từ mẹ mình. Nhưng bây giờ, hoàn cảnh đã thay đổi. Giờ đây, nó đã trở nên mạnh mẽ hơn chị gái mình. Bây giờ cô ấy đang làm công việc hành hạ nó. Cô đã khám phá ra sức mạnh nguy hiểm của móng tay mình và muốn dùng chúng để chống lại chị gái mình. Không ngần ngại sử dụng nó, giờ là lúc bảo vệ bản thân. Tia chớp vẫn ở đó nhưng giờ không cần thiết nữa, vì chị em của nó đã chiếm ưu thế. Hổ con thường tách khỏi mẹ cho đến khi chúng được ít nhất 2 tuổi, nhưng chỉ mới 15 tháng tuổi, Lalai đã bắt đầu có khả năng tự sinh tồn. Gia đình của Luna đã lớn mạnh và giờ nó đã sẵn sàng sống ở 2 nơi khác nhau, nhưng cách nuôi dạy của người mẹ này vẫn tiếp diễn. Bây giờ, nó nên chăm sóc đứa con nào, nên chăm sóc chúng. Đôi khi Luna đi đến một khu vực và đôi khi đến ở một khu vực khác. Lalai và Bobo có nó và họ không bao giờ ra về tay không. Người mẹ không còn nữa nên Lalai sẽ tiếp quản chế độ ăn uống và Bobo thường xuyên bị lãng quen. Có lẽ anh ấy đã sẵn sàng cho sự tan vỡ gia đình này rồi. Nhưng hai chị em nhất quyết muốn tách ra và quyết tâm cai trị vương quốc của mẹ mình. Nhưng có lẽ Luna không thích điều đó. Khi tia chớp bắt đầu thể hiện quá nhiều sự thống trị của mình, cô ấy phải đối mặt với mẹ mình có tính khí mạnh mẽ, và khi Lalai thách thức mẹ cô ấy, nếu vậy, nó được chỉ định vị trí của mình ngay lập tức. Một người mẹ yêu thương đã dạy cho con mình mọi điều bà biết. Bây giờ nó phải đối mặt với 2 đứa con của mình, những đứa muốn chiếm lấy vương quốc của nó. Một buổi sáng ở vườn quốc gia Hanambor, Lalai tấn công mẹ của mình, nhưng mẹ đã chiến thắng. Nữ hoàng Luna làm con gái mình bị thương và cô khỏi khu vực hồ ngay bây giờ. Nó không sẵn sàng để rời đi và nó thể hiện điều này một cách rõ ràng. Đây là người mẹ chưa bao giờ chăm sóc tốt cho đứa con yếu đuối nhất của mình, giữ anh ta khỏi cô em gái bắt nạt anh ta. Đã được cứu, nhưng bây giờ mối quan hệ giữa mẹ và con gái đã tan vỡ. Có vẻ như không dễ dàng để một hổ con rời khỏi tổ của mình. Ngay cả 3 đứa con của Luna cũng chưa sẵn sàng cho công việc này. Bobo vẫn chỉ thể hiện tình yêu với mẹ mình, và sự căng thẳng của Luna cuối cùng đã tìm thấy tia chớp. Bà làm hòa với nó và con gái bà dường như cũng quên đi sự kỷ luật nghiêm khắc của mẹ mình. Và sau đó, một điều rất đáng ngạc nhiên xảy ra trong nỗ lực tạo ra hòa bình. Nhưng Luna bắt đầu cho con gái đã trưởng thành của mình uống sữa. Điều này hiếm khi xảy ra ở trong rừng. Luna hiện đang lên đường tìm kiếm đứa con thứ 3 và cũng là đứa con giận dữ nhất của mình. Lalai là nạn nhân của cuộc tấn công của mẹ Noa vào nó. Nơi nào đó, mẹ vẫn đang liếm nó. Hãy mang nó đi khỏi đây mãi mãi. Sau những cuộc gặp gỡ yêu thương cuối cùng này, Luna lặng lẽ rời khỏi vùng hồ của mình biến mất. Công việc làm mẹ của cô ấy đã hoàn thành, nhưng đồng thời nó đã để lại một khoảng trống cần được lấp đầy, và đó là vai trò của nữ hoàng và khu vực hồ này rất lớn.